Bản tin 2 phút xin chào quý khán giả đã quay trở lại kênh chúng tôi. Bây giờ nội dung bản tin. Sau thời gian củng cố binh lực vũ khí, Ukraine đã công khai ý định mở một cuộc phản công lớn để giành lại quyền kiểm soát vùng Kherson ở miền Nam. Tuy nhiên, Nga đã xây thành đắp lũy. Tại đây trong 5 tháng qua, cuộc phản công sẽ đòi hỏi nguồn lực lớn và có thể gây tổn thất nặng nề. Thành phố Kherson, thủ phủ của tỉnh, là thành phố lớn đầu tiên rơi vào tay Nga. Từ đây, Nga có thể thực hiện các cuộc tấn công ra các vùng khác nên việc giành lại nơi này mang ý nghĩa lớn về chiến lược lẫn tinh thần cho Ukraine. Quân đội Ukraine cho biết hiện chỉ cách thành phố khoảng 48 km và trong một tháng qua, các loại pháo của Ukraine, đặc biệt là tổ hợp pháo phản lực cơ động cao HIMARS do Mỹ cung cấp, đã làm mềm các vị trí phòng thủ phá như sở chỉ huy và kho đạn của Nga. Sau khi mất kiểm soát phần lớn Kherson trong những tuần đầu của cuộc xung đột, phía Ukraine nó đã lấy lại 44 thị trấn và làng dọc theo địa giới tỉnh Kherson. Giới lãnh đạo không đưa ra thời gian để giành lại Kherson, nhưng Tổng thống Volodymyr Zelensky nói rõ đây là ưu tiên và sẽ được tiến hành từng bước một. Tuy nhiên, hiện có nhiều ý kiến tranh cãi về việc liệu Ukraine đã đủ lực cho trận đánh phản công lớn như vậy chưa, và liệu đây có phải là cách sử dụng nguồn lực hợp lý nhất khi mà sức mạnh tấn công của Nga hiện tập trung ở Đông Bắc. Dù vậy, giới chức Ukraine và một số quan chức tình báo phương Tây cho rằng Ukraine thật sự cần tiến hành phản công khi quân đội Nga đang ở vị thế tương đối yếu hơn sau khi tiêu hao vũ khí và nhân lực ở Đông Bắc. Cũng để chuẩn bị cho cuộc phản công, Ukraine đã cử nhiều toán phá hoại và trinh sát thâm nhập vào vùng Kherson. Nhiều quan chức trong chính quyền thân Nga ở Kherson đã bị ám sát trong thời gian qua. Tuy nhiên, lực lượng Nga đến nay kiểm soát Kherson được khoảng 5 tháng và chắc chắn đã phòng bị kiên cố. Cuộc phản công sẽ cần một lượng rất lớn binh sĩ và khí tài. Hiện tại, Ukraine ước tính sử dụng 6.000-8.000 quả đạn pháo mỗi ngày. Nếu tấn công Kherson, nước này sẽ cần nhiều hơn 3 đến 4 lần. Vùng Kherson phần lớn là đồng quê, nhưng thành phố thủ phủ là một đô thị lớn, có số lượng dân thường đáng kể. Ước tính chỉ mới có 1/3 trong số 300.000 dân tại đây được sơ tán. Chiến sự tại đây sẽ là cuộc chiến đô thị và tổn thất rất lớn về quân lính và tài sản. Nguồn cung vũ khí tăng lên có thể đang giúp Ukraine thay đổi cán cân sức mạnh trên một phần tiền tuyến. Dù vậy, lực lượng nước này có thể tạo ra một đột phá và đẩy bật quân Nga khỏi Kherson hay không thì vẫn còn là một câu hỏi lớn. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi bản tin 2 phút của chúng tôi. Hẹn gặp lại quý khán giả trong bản tin tiếp theo.